Chào các bạn, mình là Free Crypto và đây là Trong bài hướng dẫn ngày hôm nay, tôi sẽ hướng dẫn các bạn bật OT để tăng mức độ bảo mật với Remitano của chúng ta. Đầu tiên các bạn vào trình duyệt Chrome, vào Remitano, đăng nhập và đăng ký, nhập địa chỉ email của các bạn. Tiếp tục, các bạn vào email để kiểm tra. Bấm vào email mới nhất của Remitano với tiêu đề là đăng nhập vào Remitano. Bấm đăng nhập tôi vào Remitano. Các bạn đã đăng nhập thành công Remitano. Tiếp theo các bạn vào cài đặt. Các bạn vào bảo mật OT, bấm nút kích hoạt. Các bạn bật điện thoại của các bạn lên. Các bạn vào App Store. Tải OT xuống. Các bạn quay trở về màn hình chính. Sau khi các bạn đã cài đặt xong OT, các bạn mở phần mềm OT. Code là Việt Nam. Nhập số điện thoại các bạn. Ok. Nhập địa chỉ email của các bạn. Ok. Chúng ta chọn SMS là phương thức xác thực tài khoản. Chúng ta chờ OT gửi cho chúng ta một tin nhắn chứa mã đăng ký. Khi các bạn đã có mã đăng ký, các bạn nhập mã đăng ký vào đây. Bạn cho phép OT gửi thông báo cho mình. Và như vậy là chúng ta đã cài đặt thành công OT trên điện thoại. Và tiếp theo chúng ta sẽ sử dụng OT để kết nối với Remitano. Chúng ta bấm vào biểu tượng dấu cộng ngay giữa màn hình. Chúng ta bấm Skip. Chúng ta bấm Ignore. Chúng ta bấm vào Scan QR Code. Chúng ta cho phép OT truy cập vào camera. Ok. Sau khi các bạn chụp được mã QR code của OT thì lúc này đây chúng ta sẽ thấy là Crypto.com.4 đó là một tài khoản đã được đăng ký OT. Chúng ta bấm Done. Chúng ta tắt quảng cáo. Và đây là OT của Remitano của chúng ta. Các bạn quay trở lại máy tính. Lưu ý rằng khóa xác thực này cực kỳ quan trọng. Các bạn phải lưu ở những nơi an toàn. Tiếp theo, các bạn nhập 6 số trên OT vào mã xác thực OT của Remitano. Bấm bật bảo mật OT. Và chúng ta đã bật OT thành công trên Remitano. Trong bài hướng dẫn tiếp theo, tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách mua bán Bitcoin bằng VND trên Remitano. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu các bạn thấy thích thì like, thấy hay thì share, còn thấy thú vị thì comment bên dưới nhé.